Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ review các bạn cái bàn phím cơ mình mua được tầm nửa năm rồi, mua rất lâu rồi. Đấy, thì mình sẽ review các bạn xem cái bàn phím cơ này nó hay ở chỗ nào nhé. Bàn phím này là đây là bàn phím cơ của Dark Rail, đấy. Thì này đây là logo của nhà sản xuất. Đây mặt đáy, mặt lưng. Đấy, Dark Rail K. Model của nó sẽ là EK880. Được bảo hành 12 tháng Phong Vũ. Đây là logo của Phong Vũ này. Đây là hai tấm kê đây, kê cao đây. Đấy, hai cái lẫy kê cao đây. Đấy, mặt phím cơ này, đây là miếng cao su ha. Đấy. Đây là mặt trước của nó, đây là phím cơ khá là nhỏ gọn, cái này để cho vào trong ba lô đi, mang đi lại rất là dễ. Và phím này khá là nặng, nó kìa, cơ cái nào cũng nặng rồi. Đây, phím cơ sẽ không có bàn phím số ở bên tay phải, không có bàn phím số ha, rất là nhỏ gọn. Bàn còn mình sẽ cắm điện cho anh em xem nhé. Phím cơ dùng được nửa lắm rồi, dùng khá là bền, mình rất thích. Đây là anh em xem nha, cái nó tốt này. Nó tốt, ok. Đèn sáng, đây là chế độ đèn của nó nha, chế độ đèn này có phím gạt này, phím chọn model của đèn đây sẽ tăng cái chỉ số mắc cái ánh sáng đèn này. Đây là ánh sáng đèn thấp nhất thì phải tăng cái này, tăng cái này, tăng cái này, ok. Đây mức sáng nhất rồi, xuống này. Tắt này. Đấy, tắt luôn. Phím cắm nóc nó đèn sáng, tắt cắm nóc, bật cắm nóc. Hai. Mình sẽ bật đèn này này. Đây này. Có đèn rất là đẹp, hiệu ứng nét rất đẹp này nhé. Có nhiều chế độ hiệu ứng nét ở trên đây, từ F7 đến đến tận nút pause bên đây đều là hiệu ứng của nét. Cho các bạn xem nhé. F7 này. Đấy, hiệu ứng chạy sóng đèn, ok. Đấy, còn lên xuống này là nhấn pin, lên xuống là độ sáng, sang ngang này thì là độ hiệu ứng, độ màu sắc thôi. Đấy, đổ sang chạy bên kia. Đấy. Chạy bên trái, chạy bên phải. Đấy, chạy bên trái hoặc chạy bên phải ha. Rồi dùng phím đây ha. Còn tăng tốc độ hiệu ứng là phím cộng này, cộng trừ, pin cộng trừ, cộng này, mình cộng nhanh nhé. Đấy, sẽ chạy nhanh hơn. Đó, chậm hơn này, chậm hết mức này. Đấy, đây là tốc độ hiệu ứng nhá, và chuyển chiều hiệu ứng này. Thì sang tốc độ của F8 này. F8 là tắt dần tối dần, đổi màu. Đấy, F9 nhiều chế độ lắm. Thường mình hay đẩy F9 đây, chế độ này hay đẩy F9 đây. F10 là tắt hẳn. F10 cũng không tắt hẳn đâu anh em ạ, tại mình không tìm hiểu hết hiệu ứng của cái này. Hiệu ứng đẹp lắm. Mỗi lần nhấn số là nó chạy, nhấn số nó chạy anh em ạ. Rồi kìa, nhấn số là nó chạy này. Đó. Rồi là pin F11 này. Cháu chạy loạn anh em ạ. F12 này. Rất nhiều ứng nhá, còn rất nhiều ứng anh em chọn.
đổi màu. Đây ạ, phím bên đây là đổi màu. Ok, đấy, nó sẽ hiệu ứng đẹp đấy. Hiệu ứng này nhá. Đấy, rất nhiều hiệu ứng luôn. Bàn phím nhấn sinh rất là nhẹ. Đấy. Mình thường thích dùng hiệu ứng này. Rất là đẹp, bàn phím rất là nhẹ, nhấn rất sướng. Cái này mà ông nào chơi game tuyệt vời luôn. Một cái bàn phím cơ giá rẻ mà có chính hãng ở Phong Vũ nhá. Đấy, trên đây là cái phần review mình về cái cảm nhận mình về bàn phím này. Thứ nhất nặng, đang dùng bàn phím bình thường mà sang dùng bàn phím này cầm khá nặng. Làm tay, phím nhấn rất nhẹ, sướng, nhấn tách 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 luôn. Phím tách tách, nhấn bàn phím kiểu đấy. Anh em là combat là tuyệt vời rồi. Đấy, đấy. Anh em là combat là phím là tuyệt vời luôn. Còn tiếc mỗi này không bật phím bên đây. Không bật phím bên đây để chơi phím số thôi, chơi F9 đấy, phím số thôi. Chứ còn chơi bên đây vẫn bình thường. Chơi phím bên đây thì tuyệt vời. Đúng thì là khá nhẹ. Đấy. Chế độ đèn nét đa dạng, nhỏ gọn để mang đi vứt vào ba lô, mang về quê đấy, hay đi làm việc nó khá nhỏ gọn. Đấy, trên đây thì là cái phần review của mình về cái phím cơ này. Nếu anh em thích thì có thể tìm hiểu mã của em, nó là KE8880. Đây, mã sản phẩm đây cho anh em xem. Tìm em nó ở trên mạng xem giá, để mình mua nửa năm trước rồi. Đấy, thì bàn phím như này, có tem Phong Vũ bảo hành. Đấy, không phải mua trên Shopee thứ, sợ lỗi lầm này thì ra ngoài cửa hàng luôn. Đấy, mua luôn cho nó lành. Mua trên Shopee thì sợ nó nhầm lẫn này nọ, đừng nó phức tạp. Hôm nay mình tiện ở Phong Vũ là mình mua luôn. Được bảo hành 24 tháng tại Phong Vũ, bất kỳ đâu. Đợt là mình sẽ mua hồi tháng 5 hồi tháng 5 năm 2020. Hồi tháng 5 anh em ạ, hồi tháng 5 năm 2020. Được bảo hành 24 tháng. Cái hộp thì mình vứt trong kia rồi, hộp phải cất đi rồi. Đây anh em nhé, chào anh em nhé.